Chị tên là Hải Anh. Chị hỗ trợ cho chị em phụ nữ và trẻ em không may nhiễm HIV tại cộng đồng trên địa bàn huyện Đông Anh. Ông chồng nhà chị không may mắc phải căn bệnh HIV và cũng không biết nguyên nhân là bệnh đấy là gì và như thế nào. Tinh thần lúc ấy chị rất là suy sụp ấy. Thực ra lúc ấy chị không hiểu đâu, chị là một người làm ruộng. Người ta chỉ nói là trước sau thì mày cũng chết. Và mày chết theo chồng mày, bỏ lại 2 đứa con mày. Lúc ấy chị cực kỳ chị đau khổ. Thậm chí nhà mình còn không có ai đến chơi. Ruột thịt mình còn không ai đến. Chỉ là một cái ngõ đi chung thì họ nói là họ không cho chị đi chung qua con đường đấy. Và họ có thái độ họ chửi chị, rồi họ nhục mạ, năng mạ chị. Thế sau đó thì chị nghe đài báo chí thì cái bệnh đấy gọi là bệnh HIV. Thì chị bắt đầu từ đấy thì chị tìm hiểu. Chị thành lập nhóm Ban Mai ra đời để chia sẻ đối với các chị em phụ nữ tại địa bàn huyện Đông Anh. Thì bắt đầu người dân xung quanh ở đây nhìn lại chị là một con người khác. Nhóm chị đến từng ngõ, gõ từng nhà. Chị mới bắt gặp được Tú, lúc đấy nó nhỏ lắm. Nó học lớp 2, lớp 3 gì đó, nó bé lắm, nó còi cọc lắm. Xong rồi da rẻ nó lở loét ra. Tự nhiên có cái cô gì cô lên nhà mình hỗ trợ như uống thuốc như uống như thế nào, rồi là lấy thuốc ở đâu, rồi ăn uống như nào đầy đủ chất này. Chị không nói được điều gì cả. Mà chị chỉ khóc thôi. Chị nhìn thấy nó, chị thật sự chị bảo người lớn như chị còn không chịu đựng được, huống chi là một đứa trẻ nó lại mồ côi cả cha lẫn mẹ. Thì tìm hiểu thì ông bà cũng bảo trẻ con hàng xóm nó không cho chơi, rồi con đến lớp thì người ta cũng bảo là thằng ý nó như thế này. Thế là không cho chơi. Thế thì chị chiều nào cứ con là chị đi lớp về tầm 5 giờ 4 rưỡi là chị lại cho 2 con thì chị xuống chơi với Tú. Có hôm thì em mở từ sáng đến tối em về, có hôm thì em mở cả một ngày, sang đến ngày hôm sau cũng ngủ đây luôn. Thì mấy anh chị em chơi với nhau cũng vui. Ăn chung, ngủ chung với các con nhà chị, sinh hoạt chung, không có cái gì là xa cách. Em cảm giác gần gũi hơn, kiểu quan tâm em hơn, gần gũi hơn thì bắt đầu em khá là cởi mở hơn. Và cũng dần dần và em gọi bằng mẹ. Em thấy cũng khá là may mắn. May mắn thì vì vẫn còn ông bà và vẫn được và có mẹ nuôi nữa. Mẹ không cho em được nhiều về tài sản hay vật chất, nhưng mẹ cho em được nhiều thứ như về kinh nghiệm, về tình cảm. Đấy là cái thứ em cần. Khi mà em biết được mình nhiễm HIV thì đầu tiên em sẽ nghĩ tại sao mình lại bị. Mình bị từ đâu? Có chết được không? Hàng tháng là chị cứ hỗ trợ các cái gói dinh dưỡng cho Tú để Tú ăn, Tú có sức đề kháng. Thế sau đó thì chị vận động gia đình vì chị thấy chị cũng không biết là Tú đã bị nhiễm. Thì chị thấy Tú là cứ xảy ra các cái nhiễm trùng cơ hội là lở loét hết khắp người ra như thế. Nó không như một đứa trẻ bình thường. Chị thấy mọi người nói là sida rồi sẽ chết đủ các kiểu rồi. Nó tác động đến em khá là lớn. Hồi cấp 1 thì em bị chê bai. Rồi lên cấp 2 dần dần thì em bị cách ly khỏi các bạn. Em phải ngồi một mình một bàn. Em bị mất phương hướng ấy. Em không biết mình phải học trường nào, em học như thế nào. Thì mẹ là người giúp em định hướng. Chị cũng mong muốn tương lai của Tú là Tú có sức khỏe, Tú học tập tốt và có một cái công việc nó ổn định và phù hợp. Cách đây 2 năm em bắt đầu tham gia các hoạt động cộng đồng. Đầu tiên thì em khá là sợ sệt và không hề tự tin một chút nào. Và sau dần dần em tham gia nhiều hơn, em kiến thức của em được nhiều hơn, em cũng đứng lên chia sẻ. Chị thấy con nó trưởng thành hơn và nó hiểu biết hơn. Chị thấy con khi mà biết chị làm cái công việc như này, mỗi lần có cái sự kiện gì hay có công việc gì của nhóm thì chị đều cho Tú tham gia. Khi em gặp những người cộng đồng thì em cảm thấy mình sẽ chia sẻ thoải mái hơn. Em nghĩ là việc họ hiểu em hơn. Chị vẫn muốn cho thế hệ trẻ vị thành niên sống tích cực hơn, xóa bỏ cái rào cản đối với bản thân mình.
Em cũng chưa dám bộc lộ hết tất cả mọi chuyện của mình cho người khác. Em vẫn còn sợ. Em sợ người khác sẽ kỳ thị em sợ bạn bè sẽ đánh giá em. Em sợ người khác áp đặt mình, sợ người khác nói em bị nhiễm HIV, nói em sẽ chết. Để việc xóa bỏ kỳ thị thì rất là khó, một ngày 2 ngày không thể nào thực hiện được. Nó cần một quá trình. Ngày trước cũng tuyên truyền, bây giờ cũng tuyên truyền mà cũng đâu có hết được đâu.